Hôm nay anh em hãy cùng mình chơi tựa game Pubg Mobile trên chiếc máy Vivo mới nhất đang có sẵn tại HùngMobile này, và đó chính là con Vivo IQoo Neo 10. Điểm qua một chút về thông số và trang bị của chiếc máy này thì nó sẽ được trang bị con chip 8 Gen 3. Thiết kế bên ngoài thì được hoàn thiện bằng nhựa, nhưng cảm giác cầm nắm cũng khá chắc chắn. Mặt lưng thì được bó cong nhẹ như thế này, vậy nên khi chúng ta cầm ngang như thế này để xem phim và chơi game thì nó cũng có một trải nghiệm cầm nắm rất tốt. Và một phần chiếc máy này làm bằng nhựa, vậy nên trọng lượng của nó cũng không quá nặng. Khi cầm lâu chúng ta không bị cảm giác mỏi tay. Với những thông số khác thì chúng ta sẽ có một thanh RAM 12GB, bộ bên trong là 256GB và nó sẽ được trang bị một con chip thể thao điện tử Q1. Vậy nên trải nghiệm chơi game của nó hứa hẹn sẽ tốt hơn so với những chiếc máy khác. Ở màn hình thì chúng ta sẽ có tấm nền LTPO AMOLED, tần số quét lên tới 144 Hz. Và ngay bây giờ anh em hãy cùng mình đến với màn test game Pubg Mobile trên chiếc máy này nhé. Hiện tại chiếc máy này đang có 50% pin. Awesome. Awesome. Như vậy sau 2 màn chơi game Pubg Mobile trên con Vivo
IQoo Neo 10 thì mình thấy chiếc máy này có một hiệu năng chơi game rất tốt, FPS của nó sẽ đạt ở mức 90, rất là mượt. Và hiện tại chúng ta đã mất khoảng 17% pin cho 2 trận game ở mức âm lượng tối đa và độ sáng 80%. Và nhiệt độ của chiếc máy này cũng nóng lên không quá nhiều, chỉ hơi ấm nhẹ lên một chút mà thôi. Và trải nghiệm cầm nắm của mình khi mà chơi tựa game Pubg Mobile thì nó rất thoải mái. Nói chung là trải nghiệm chơi game trên chiếc máy này rất là tuyệt vời. Vậy thì anh em cảm thấy sao về chiếc máy này? Anh em nghĩ sao khi mà mua nó về để chơi game? Để lại kiến ở phần bình luận. Đừng quên bấm theo dõi kênh để đón xem video mới nhất ở trong tuần này nhé.